Hello các bạn trên fanpage cũng như là các bạn ở lớp IELTS. Hôm nay mình sẽ cùng nhau đọc một bài báo trên tạp chí National Geographic, chủ đề về động vật. Bài báo có tựa đề là tại sao chúng ta vẫn chưa đi tìm được cái con cá lớn nhất trên thế giới. Tìm được con cá lớn nhất trên thế giới có rất nhiều ý nghĩa khoa học. Họ sẽ tìm hiểu về môi trường sống, họ có thể đưa ra các phương án để bảo tồn các loài cá. Bởi vì tí nữa các bạn đọc bài các bạn sẽ thấy là có những cái loài cá đã bị tuyệt chủng, tức là có những cái loài cá mà đã sống hàng triệu năm trên trái đất nhưng mà bây giờ đã tuyệt chủng. Thì đấy là ý nghĩa của cái ý chính của cái bài báo ngày hôm nay. Bài này thì phát hành hôm 7 tháng 4 năm 2023 và bài đọc này có độ chiều dài là 8 phút. Thông thường các bạn cũng biết một bài trên National Geographic thì là sẽ thường có chiều dài từ 7 đến 13 phút. Có những bài đến 13 đến 15 phút. Nhưng bài hôm nay thì nghĩ là 8 phút thì khá là vừa phải. Bây giờ mình sẽ cùng vào cái app THUA để mình cùng học. Như thường lệ thì các bạn cũng biết là cái app THUA này nó sẽ có cái phần dịch. Mặc dù trong bài này thầy để ý là có một số phần họ dịch cũng không được sát nghĩa, nhưng mà đa phần là họ dịch rất là tốt và mình có thể hiểu được. Thì các bạn sử dụng bài đó, các bạn dùng nó để có thể giúp cho các bạn đọc những cái chủ đề khoa học cách dễ hơn. Ở cái tuổi học sinh cấp 3 thì mình vẫn chưa có nhiều từ vựng, thì đây là một trong những cái mà thầy nghĩ là nó sẽ rất là tốt. Bên cạnh đó nữa thì mình sẽ phải kết hợp với nghe nữa, để mình có thể là nghe kỹ cái cách phát âm của những cái từ mang tính chất học thuật ha các bạn. Bây giờ mình sẽ nghe từng khẩu một. Why we still haven't caught the world's largest fish. Câu này thì phần dịch rất là ổn. Nat Geo explorer Zeb Hogan has spent decades asking the question. I thought there would be a simple answer, he now concedes, after recording a 661-pound stingray. I was wrong. Các bạn biết là đơn vị đo lường của chúng ta thì dùng là kg, nhưng mà đối với Mỹ thì họ sử dụng đơn vị là pound, gần như là 2 pound thì gần như bằng 1 kg. Các bạn tưởng tượng như vậy. Ở đây thì tức là tại sao chúng ta chưa tìm được con cá lớn nhất ấy? Đôi khi tưởng chừng đó là câu hỏi đơn giản, nhưng mà một nhà thám hiểm của National Geographic Hogan thì nói rằng là đã thú nhận rằng anh ta đã sai khi cho rằng đó là một câu hỏi khá là đơn giản để trả lời. Các bạn nghe đoạn kế tiếp. 2 decades ago, Zeb Hogan was working on Southeast Asia's Mekong River when he got the idea for the Megafishes project, a quest to find, study and protect the world's largest freshwater fishes. At the heart of the project was the question, which species is the largest? I thought there would be a simple answer, says Hogan, a fish biologist at the University of Nevada, Reno. I was wrong. Ok, tiếp theo là nghĩa là ông ta dành 2 thập kỷ, có nghĩa gần 20 năm để làm việc, tức là làm việc ở trên cái con sông Mekong ở khu vực Đông Nam Á, để theo cái dự án là tìm kiếm những con cá vĩ đại, để có thể nghiên cứu và bảo tồn các loài cá nước ngọt. Nói chung thì trung tâm của cái dự án nó là trả lời câu hỏi loài cá nào là lớn nhất. Lúc đầu thì ông ta nghĩ rằng đó là một câu trả lời dễ, nhưng mà về sau thì ông thừa nhận đó không phải là một câu hỏi dễ một chút nào. For years, he scoured Earth's waterways, often as the host of Nat Geo Wild's Monster Fish show. Although he came close on many occasions, he could not find a fish with a verified weight greater than a 646-pound Mekong giant catfish caught in Thailand in 2005, a catch that had sparked his search. Instead, Hogan found that river giants around the world were often poorly studied and in most cases in serious decline, with some species about to go extinct. Read more about how scientists are saving megafishes. Ok. Thì có những cái từ quan trọng thì thầy đã highlight cho các bạn ở màu đỏ. Các bạn có thể nhìn phần tiếng Việt ở bên phải, hoặc có thể tra thêm những cái từ khác, được chưa? Ví dụ cái từ này serious decline mình dùng rất là nhiều trong writing task 1. Eventually he and I began writing a book, Chasing Giants, in search of the world's largest freshwater fish, published this month by University of Nevada Press. But even after finishing the manuscript last year, he still did not have an answer to the central question. Các bạn nhớ cho thầy từ manuscript, có nghĩa là từ bản thảo. Bây giờ mình sẽ đi tiếp tục.
Then, miraculously, Hogan's research team in Cambodia got a call from fishers who said they had caught a giant freshwater stingray in the Mekong River, much bigger than ones previously caught. The ray, as it turned out, measured 13 feet long and weighed 661 pounds, which Guinness World Records recognized as the largest ever recorded freshwater fish in 2022. Ok. Tiếp theo. The discovery energized conservation efforts to protect these behemoths. Unlike the catfish that was killed and sold for meat in 2005, the stingray caught last year was released alive after being fitted with an acoustic receiver. This has allowed researchers to track its movements to learn more about a species they knew next to nothing about. Có nghĩa là cái việc bắt được một cái con cá lớn nhất ở cái đoạn phía trước đó là ở Cambodia. Đó thì nó làm sao nó tiếp thêm sinh lực, tức là tiếp thêm năng lượng cho cái nỗ lực bảo tồn, và họ cái con cá lớn nhất mà bắt được năm 2025 thì bị giết để lấy thịt, nhưng mà cái con cá mà mới bắt được thì họ sẽ thả nó sống trước khi, tức là họ là sống sau khi mà họ đã gắn cái thiết bị thu acoustics và cái thiết bị thu âm vào, nhằm mục đích là họ có thể là theo dõi được cái di chuyển của cái con cá đó sau khi mình thả nó về nước, và để từ đó họ có thể tìm hiểu thêm về cái loài cá này. Họ dùng cái từ là they knew next to nothing about it, có nghĩa là next to nothing là almost nothing. Câu này khá là hay các bạn. We've been losing these fish without truly knowing them, Hogan says. Now we have the tools to study and protect these amazing creatures, so we need to take that newfound knowledge and turn it into meaningful protection. It's not too late, the big fish are still out there. Họ nói là nếu mà mình cái thiết bị đó sẽ giúp cho họ có thêm cái hiểu biết mới và sẽ chuyển những cái hiểu biết mới của họ đó thành một cái bảo vệ có ý nghĩa cho cái loài cá đó, và việc làm này thì chưa hề muộn, bởi vì những cái con cá khổng lồ vẫn còn ở trong tự nhiên. And Hogan says he's still on the hunt for a fish even heavier than the giant stingray. Rồi mình đi tiếp. Contenders for biggest fish. Mình có từ contenders tương đương với từ candidates. For his project, which was supported by the National Geographic Society, Hogan identified more than 24 species under the term megafishes, freshwater fish that could grow at least 6 feet long or reach weights of 200 pounds. These fish are a diverse assemblage of creatures of different shapes and life histories, from colossal carps and catfish to electric eels and gargantuan gars. Ok. Tức là cái dự án nghiên cứu của ông ta thì ông ta tìm thấy rằng có hơn 12 cái loài cá, hơn 2 là hơn 24 loài cá mà có thể được coi đó là megafishes, có nghĩa là những cái loài cá khổng lồ ở trong nước ngọt. What they have in common, besides their huge size, is that many of their populations have been decimated by overfishing, dam building, pollution, invasive species, and climate change. The Chinese paddlefish, which could grow over 20 feet long, was declared extinct during the early stages of Hogan's search. The realization that these fish, some of which have been on Earth for hundreds of millions of years, were disappearing in our lifetime was incredibly disturbing, he says. Nghiên cứu về cái loài cá đấy thì ông ta thấy rằng là những cái loài cá khổng lồ đấy, ngoài việc là có một cái kích cỡ khổng lồ giống nhau thì cái dân số ở đây mình sẽ dịch là quần thể của chúng, quần thể của chúng đã bị suy giảm, decimated do lý do đánh bắt quá mức, rồi xây dựng đập này, rồi ô nhiễm môi trường, vân vân. Và họ cũng nói một cái loài cá paddlefish, đó là cá mái chèo. Thầy không biết cá mái chèo là gì, đã bị tuyệt chủng trước khi cái dự án của ông ta bắt đầu. Và ông ta thấy rằng là ông ta nhận ra rằng có một vài cái loài cá mà đã sống hàng trăm triệu năm trên trái đất đã tuyệt chủng trong cái thời đại của chúng ta. Đó là một điều đáng lo ngại. Giant fish are indicators of river health, so their decline is a worrying sign for the world's freshwater ecosystems, which studies show are often more degraded than their marine and terrestrial counterparts.
Họ nói là khi nghiên cứu về những cái con rainfish này, rainfish nó là một cái chỉ số về sức khỏe của dòng sông, có nghĩa là cái sức khỏe của dòng sông, cái chất lượng của cái dòng sông đó, chất lượng sống của tự nhiên của các loài cá ở cái dòng sông đó. Vì vậy là và cái nghiên cứu thì thấy rằng là cái chất lượng của cái dòng sông thì đang đi xuống, đó là một cái dấu hiệu đáng lo ngại đối với cái hệ sinh thái nước ngọt. Và so với cái hệ sinh thái biển và trên cạn thì hệ sinh thái ở các dòng sông là bị suy giảm nhiều hơn. Chưa? Having focused on the Mekong giant catfish early in his career, Hogan came to suspect that the species, along with the world's largest carp, the giant barb, had more or less disappeared in the Mekong River. Ông ta nói rằng là tập trung nghiên cứu những cái con catfish ở đây, đó là cá da trơn ở sông Mekong. Ông ta nghi ngờ rằng, ông ta đoán rằng là cái loài cá này thì gần như là tuyệt chủng, tức là không còn tuyệt chủng hoặc là biến mất ở dòng sông Mekong. Other possible contenders for biggest fish included the air-breathing arapaima, which dwells in South America's Amazon basin, and the Wells catfish, Europe's largest freshwater fish and a species with a voracious appetite. Họ nói về các ứng cử viên cho các loài cá to khác, là một số loại cá khác. Emerging as the top contender for the title, however, was the giant freshwater stingray that is found in rivers in Southeast Asia, where most of its populations are endangered but may still be doing better than many other giant fish species. For several years, Hogan focused his search on the Mae Klong River in central Thailand, not far from Bangkok, where sport fishers were catching and releasing enormous rays. During a monster fish shoot, Hogan's team caught a stingray that he believed was of record-breaking size, but the team did not have a scale large enough to weigh the massive animal. Okay. Họ nói về những con cá mà họ tìm thấy ở sông Mekong như ở khu vực của Thái Lan, không xa so với thành phố Bangkok. Hogan suspected, however, that the Mekong River in Cambodia also held record rays. The USAID research project he's been leading since 2017, Wonders of the Mekong, has increasingly focused on a biologically rich stretch of the river in northern Cambodia, where deep pools are believed to be a refuge for many large fish. Read about a 13-foot wide stingray found in a deep hole in the Mekong. Và lại họ nói về cái dòng sông Mekong ở dòng sông Mekong ở khu vực Campuchia, Campuchia là nơi ẩn náu của rất nhiều loài cá to. Fishers told Hogan they regularly caught stingrays weighing as much as 1,000 pounds, but those accounts were difficult to verify. Cái chỗ này là cái chỗ mà Google dịch không tốt. Cái từ but those accounts were difficult to verify, nhưng những tài khoản chỗ này là nó dịch một các bạn. Cái từ account đây có nghĩa là cái claim, có nghĩa là cái tuyên bố đó, cái phát biểu đó. Ở đây nó là những người đánh cá, những ngư dân nói rằng họ thường xuyên bắt được những con cá đuối nặng hàng nghìn pounds. Nhưng mà cái phát biểu đó hoặc là cái phát biểu đó của họ thì rất là khó để có thể xác minh, được chưa? Từ accounts ở đây không phải là tài khoản mà đấy là cái tuyên bố bằng cái statement của họ. As it happened, a team of American scientists were in the area at the time to set up a first-ever telemetry study in northern Cambodia to learn more about migration patterns and behavior of the fish in the Mekong River system. The standout female became the first fish to be implanted with an acoustic tag for the study. Cái này nói về cái kế hoạch nghiên cứu của họ ở nghiên cứu từ xa về ở cái miền Bắc của Campuchia để hiểu biết thêm về cái gọi là cái patterns, ở đây là cái mô hình di cư của các loài cá ở dòng sông Mekong, và họ gắn một cái acoustic tag, có nghĩa là thẻ âm thanh vào những con cá đó để nghiên cứu. Hydrophone records showed the tagged stingray stayed almost exclusively in the specific area of the river where she was discovered. This means a place-based management approach, such as setting up a no-fishing reserve in the area, would help protect the stingrays.
Such reserves are common in Southeast Asia, though they require strong buy-in from local communities. Họ thì sau khi họ gắn cái acoustic talk ở phía trên ấy, thì người ta thấy là những cái con cá này nó chỉ sống ở một cái vùng chuyên biệt. Vì vậy là nếu mà chúng ta muốn bảo vệ thì chúng ta sẽ tạo những cái vùng đó là một vùng không được phép đánh cá để bảo tồn những loại cá này. We plan to extend our work more in creating public awareness and local participation to protect these species, including the stingray, says Hang Kong, director of the Inland Fisheries Research and Development Institute of the Cambodian Fisheries Administration. Ok, đây là cái kế hoạch bảo vệ. Tức là họ sẽ nói là họ sẽ cố gắng tạo nên cái sự nhận thức của công chúng hơn và những người dân địa phương trong việc bảo tồn những loài cá này. The hunt goes on. For Hogan, the search for the largest freshwater fish is not over. This ray is likely not the biggest individual stingray that exists in the river, he says. Fishers tell me all the time they've caught bigger rays than this. Có nghĩa là họ vẫn tiếp đi tìm kiếm những con cá to hơn. There are some experts who suggest that other species, in particular the arapaima, may reach similar weights as the stingray. Scientists studying growth ring deposition on the scales of arapaimas living in Guyana's Essequibo River have shown those animals may grow much heavier than those from central Brazil. Read about a new arapaima species identified in 2016. Ok. Đây là đoạn tiếp theo. For instance, the length-mass relationship developed by the scientists suggests that an arapaima caught a couple of years ago in Brazil, which measured about 10 feet and weighed 540 pounds, would have weighed over 700 pounds in Guyana had it been of similar length. Ok. Có nghĩa là họ vẫn tiếp tục cái ý ở phía trên, đó là những cái con cá mà ở Guyana thì nó sẽ phát triển tốt hơn, nặng hơn so với những con cá ở Central Brazil, có nghĩa là ở miền Trung của Brazil. I predict the ultimate world record arapaima will come from Guyana, Donald Stewart, a fisheries professor at State University of New York, who led the research, said by email. Là cái con cá mà arapaima này sẽ là con khổng lồ nhất, sẽ là ở Guyana. Hogan says his search was always about more than just finding the biggest fish. Họ nói là cái công cuộc tìm kiếm cá không chỉ là tìm thấy cái con cá to mà nó có cả cái ý nghĩa khác hơn. It was always about learning more about these animals, he says. Finding this record ray is proof and evidence that these fish are still out there, and that's a positive sign, but we've just scratched the surface when it comes to our knowledge about them. Ông ta nói tiếp là cái việc mà tìm kiếm đó thì giúp cho chúng ta có thể học nhiều hơn, có thể học hoặc là hiểu biết nhiều hơn về những cái loài động vật này, và cái việc tìm kiếm những cái con cá kỷ lục ray, cá tia kỷ lục là một bằng chứng, được chưa, là một bằng chứng và một cái chứng minh rằng những loài cá khổng lồ thì những loài cá đó thì vẫn còn ở trong thiên tự nhiên. Đó là một dấu hiệu tốt, nhưng mà đó mới chỉ là những cái nghiên cứu ban đầu. Nào, trong trường hợp cái từ scratch the surface ở đây thì Google dịch câu này thì không tốt, họ nói là chỉ làm sơ bề mặt, không phải scratch the surface. Ý ở đây là đó mới chỉ là một phần rất là nhỏ, được chưa? Những cái hiểu biết đó rất là nhỏ khi mà chúng ta nói, tức là đó chỉ là một phần rất là nhỏ trong những cái hiểu biết của chúng ta về những cái loài cá đó, chứ không từ scratch the surface có nghĩa là chúng ta mới chỉ sờ vào cái bề mặt thì chúng ta chưa đi sâu vào vấn đề. Đấy là ý ở chỗ đấy, cho nên chỗ này dịch thì chưa được sát, Google dịch chưa được sát chỗ đấy, có nghĩa là mà những hiểu biết của chúng ta về nó thì vẫn còn rất là ít, cho nên là chúng ta vẫn sẽ tiếp tục đi tìm kiếm và để hiểu nhiều hơn về những cái loài cá khổng lồ. Đấy là toàn bộ bài đọc ngày hôm nay. Như thường lệ thì hy vọng là sau khi đọc xong toàn bộ cái bài này từng khổ như vậy, các bạn sẽ nghe lại video từ đầu đến cuối và các bạn sẽ chỉ nhìn vào phần tiếng Anh. Sau khi các bạn nhìn vào phần tiếng Anh mà các bạn hiểu được hết, dịch được hết thì các bạn có thể ấn vào cái link ở cùng với cái post này để các bạn có thể đọc bài báo bằng tiếng Anh 100%. Các bạn cứ luyện như vậy thì dần dần thì cái khả năng đọc học thuật của các bạn nó sẽ tốt lên. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới. Bye bye.